Kính thưa các quý vị đại biểu, quý vị khán giả, chiến thắng mùa xuân năm 1975 đã mang đến mùa xuân tươi đẹp và cũng là mùa xuân đáng nhớ trong lịch sử dân tộc. Dấu son ấy đã ghi tạc những chiến công bất hủ và trở thành nguồn cảm hứng bất tận để những ca khúc bất tử ra đời trong dòng chảy của lịch sử, vang mãi bản hùng ca về truyền thống quật cường trong đấu tranh giải phóng dân tộc. Sau khi miền Nam được giải phóng hoàn toàn, non sông nối liền một dải, Bắc Nam sum họp một nhà, người Việt Nam như vỡ òa trong niềm hạnh phúc khôn tả. Những giai điệu reo vui của khúc ca khải hoàn mừng chiến thắng được viết nên bởi biết bao cảm xúc dâng trào. Tiếp nối chương trình, xin kính mời toàn thể quý vị cùng thưởng thức ca khúc Bài ca Thống Nhất, sáng tác Võ Văn Di do đơn ca nữ Thương Thương biểu diễn. Xin kính mời toàn thể quý vị cùng lắng nghe. Trời bao la đẹp như giấm hoa, nước mây muôn màu, những con tàu ra Bắc vào Nam, biển trời quê ta rộn vang tiếng ca, Bắc Nam một nhà vui một nhà vang tiếng hò ca. Trời tỏa nắng, nắng lan núi ngàn, một mùa đông giá băng vừa tan, bạn mình ơi đón vui xuân về hân hoan. Biển trời sắc son Bắc Nam sum họp, mùa giờ đông trở về quê hương mến thương. Ôi khải hoàn ta ca, ta gặp mái treo từ gió xa khơi, từ gió vô lộng đời, từ gió gió xuân về đời, từ gió gió xuân trời bao la đẹp như gấm hoa, nước mây muôn màu, những con tàu ra Bắc vào Nam, biển trời quê ta rộn vang tiếng ca, Bắc Nam một nhà vui một nhà vang tiếng hò.